Tôi xuyên không thành nữ phụ độc ác trong tiểu thuyết Lăng Mạo Thiên Nam Bình. Nhiệm vụ đầu tiên hệ thống giao là tôi chê Nam Chính đến muộn, tức giận tát vào mặt anh ta, giữa thanh thiên bạch nhật, dẫm đạp lên lòng tự trọng của Nam Chính. Nhưng tôi sợ quá. Anh ta thật sự sẽ không trả thù tôi sao? Hệ thống, nếu anh ta lén bịt miệng đánh trả thì sao? Tôi sẽ bị đánh chết mất. Cô sợ cái gì? Nam Chính bây giờ đang che giấu thực lực. Trả thù cô là chuyện của vài năm sau rồi. Cô mau đi cho tôi. Còn muốn hoàn thành nhiệm vụ về nhà không hả? Đúng là nhát gan. Người bị đánh đâu phải cô. Cô đương nhiên nói không đau lưng rồi. Cũng không trách tôi sợ Nam Chính. Đoạn Kiều cao 1m9, là Lăng Mạo Thiên trùng thương nghiệp tương lai. Tôi lấy hết can đảm đến trước Đoạn Kiều, nhắm mắt làm liều, tát một cái vào mặt anh ta. Đến muộn như vậy, cậu cố ý đúng không? Cậu có biết? Ai, lời trách móc còn chưa nói hết. Tôi đột nhiên cảm thấy xúc cảm dưới tay không đúng. Cái tát vốn định vào mặt, lại trực tiếp xuống yết hầu của Nam Chính. Đoạn Kiều lạnh lùng liếc nhìn tôi. Tôi sợ quá đi mất. Tự nhiên mũi cay xè. Lời thoại lập tức chuyển hướng. Cậu có biết người ta sợ lắm không? Đoạn Kiều còn chưa kịp nổi giận, đã thấy tôi khóc thút thít. Cơn giận của anh ta tự nhiên nghẹn lại. Đại tiểu thư nhà bên cũng có lúc sợ hãi sao? Cô sợ cái gì? Không xa có ánh mắt thèm thuồng của đám con trai, liếc qua đôi chân nhỏ trắng nõn của tôi. Đoạn Kiều liếc mắt đã đoán ra đáp án. Anh ta hơi nghiêng người che cho tôi, giọng điệu lạnh lùng. Liễu Như Yên, lần này tôi không so đo với cô. Lần sau còn động tay động chân thì đừng hòng có tay. Trong cốt truyện tôi nghe Đoạn Kiều nói vậy càng tức giận. Ném thẳng một nắm tiền vào mặt anh ta chỉ là đồ hèn mọn. Sau đó vênh vào sai anh ta xách hành lý. Nhưng bây giờ giọng điệu của hệ thống là hận không thể rèn sắt thành thép. Mau diễn đi, cô là nữ phụ độc ác mà. Cô ta khiêu khích cô như vậy, cô còn không tức giận à? Tôi run run lấy tiền ra. Còn chưa kịp biết Đoạn Kiều đã sợ hãi làm rơi hết xuống đất. Nhưng hệ thống, anh ta mà bẻ gãy tay tôi thì sao? Cô đang nói cái gì vậy? Cái giọng điệu ấm ức này là sao? Tôi mặc kệ sự thúc giục của hệ thống trong đầu. Vì bảo toàn đôi tay của mình, vắt óc nghĩ cách đi theo cốt truyện. Nhà tôi đã cho bố cậu công việc. Cậu có thái độ gì vậy? Bọn họ cứ quấn lấy tôi, nhưng tôi chỉ muốn cậu